Xin chào mọi người, mình tên là Dung và hôm nay Dung sẽ chia sẻ đến cho mọi người cách làm bánh bột lọc trần hay còn gọi là bánh bột lọc mà không cần gói lá và những bí quyết để làm cho bánh bột lọc thật là trong, dai và mềm. Nên nếu thích thì mời mọi người vào bếp cùng mình để làm món bánh này nhé. Đầu tiên thì mình cần chuẩn bị phần nhân. Ở đây Dung có là 200g tôm và 200g thịt heo ba rọi đã được làm sạch và cắt nhỏ. Bây giờ Dung sẽ ướp vào đây mỗi bên là 1 muỗng cà phê tỏi băm và 1 muỗng cà phê hành hương băm. Sau đó mình sẽ cho vào đây mỗi bên là 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê bột nêm gà và 1 muỗng cà phê nước mắm. Nước mắm thì mình xài hiệu gì cũng được. Và sau đó là khoảng 1/4 muỗng cà phê tiêu. Nhớ cho càng nhiều tiêu thì càng thơm ngon ha. Sau đó mình sẽ dùng đũa trộn đều và mình sẽ để ở đây ướp cho khoảng từ 15 cho tới 20 phút trước khi mà mình đem đi xào nhân ha. Và bên này Dung có là 4 muỗng canh hoặc là 60ml dầu ăn đã được làm nóng. Bây giờ Dung sẽ cho vào đây là nửa cốc hành hương đã được cắt mỏng giống như thế này để mình làm hành phi. Và mình sẽ dùng cái dầu này để mình làm mỡ hành nữa. Bây giờ Dung sẽ chắc ra và nhớ rây vào một cái rây nha, để mình lấy cái phần hành phi. Bên này Dung có là nửa chén hành lá đã được sắc mỏng và Dung sẽ cho vào đây là 1/4 muỗng cà phê muối. Sau đó mình sẽ cho nửa cái phần dầu mà mình đã tách ra và cho vào để mình làm mỡ hành. Và cũng một cái chảo đó mình sẽ cho lại là 1 muỗng canh dầu ăn để mình xào thịt. Dầu nóng thì mình sẽ cho hết cái phần thịt heo ba rọi mà mình đã ướp lúc nãy vào và mình sẽ xào cho tới khi mà thịt săn lại thì mình sẽ cho cái phần tôm vào và mình sẽ xào chung với nhau, tại vì tôm thì nó chín nhanh hơn thịt đó nên mình sẽ xào thịt trước. Và đây là hôm nay để làm cái màu cho cái phần nhân thì Dung sẽ xài cái bột ớt Hàn Quốc này. Nếu như bạn có dầu màu điều thì có thể xài, nhưng mà Dung thấy cái bột ớt Hàn Quốc này rất là tiện. Hôm nay Dung sẽ xài là 1 muỗng cà phê và nó lên màu rất là đẹp và nó không có hề cay nha. Cái bột này nó không có cay. Và Dung sẽ xào cho tới khi mà thịt săn lại và chín thơm giống như thế này thì tắt lửa và để sang một bên. Đây Dung sẽ xài là một gói bột năng có hiệu là Ba Cô Gái khoảng 400g và Dung sẽ cho hết vào cái âu đánh bột. Hôm nay Dung sẽ nhồi bột bằng máy và ở đây là Dung có 300ml nước sôi, thật là sôi nha. Và Dung sẽ bắt đầu cái máy với tốc độ số 2 và Dung sẽ từ từ cho nước sôi vào. Nhớ là nước phải sôi nha để mình lấy trùng á. Và mình sẽ cho tới khi mà hết nước vào thì mình sẽ tăng tốc máy và đánh ở tốc độ số 4. Và mình đánh khoảng 2 phút thì mình sẽ dừng máy lại và mình sẽ dùng cái cây để mình khậy những cái bột khô ở dưới đó cho nó được hòa quyện với cái bột ướt. Và mình sẽ tiếp tục đánh thêm khoảng 2 phút nữa. Tổng thời gian đánh của Dung là khoảng từ 5 cho tới 6 phút thôi cho cái phần bột này, và nó dẻo mịn giống như thế này là được rồi đó. Bây giờ bột nó vẫn còn ấm tay á, tại vì mình xài nước nóng đó. Và bây giờ Dung sẽ lấy bột ra và Dung sẽ nhồi sơ thêm khoảng 30 giây nữa cho bột nó được dẻo mịn. Và bây giờ Dung sẽ cắt đôi phần bột này ra và nhớ là bọc một phần lại, mình làm từng phần ha, nhớ bọc lại. Và nửa cục này thì Dung sẽ cắn mỏng ra giống như thế này, khoảng 1/4 inch. Và sau đó mình sẽ dùng cái đồ cutter, cookie cutter cũng được, hoặc là cái khuôn ring này nè, cái này là khoảng 2,5 inch. Và Dung sẽ ấn xuống như thế này để làm những cái bánh bột lọc rất là đẹp và dễ thương. Còn nếu như mà bạn không có đó thì mình có thể ve bột ra thành cái dài giống như thế này và mình sẽ dùng dao và cắt ra thành từng miếng giống như thế này và mình ve tròn lại giống như kiểu mà mình hay làm ở Việt Nam đó. Cách này thì làm nó lâu hơn một chút xíu,
nhưng mà làm cái này thì bánh nó có thể là nó nhỏ hơn đó. Và mình sẽ dùng cái tay và mình sẽ ịn ra để mình làm mỏng bột ra giống như thế này đó. Và bây giờ Dung sẽ cho phần nhân vào nha. Đây là cái loại mà Dung cắt bằng cái cookie cutter, và Dung sẽ cho là tôm thịt vào, và sau đó mình sẽ ấn chặt cái phần mí vào với nhau cho nó được chặt để tôm thịt nó không có bị rớt ra ngoài đó. Đó. Và bây giờ Dung sẽ làm thử một cái mà mình nắn bằng tay thay vì bằng cookie cutter đó. Thì mình nhớ cho thịt vào, tôm vào đó. Và mình cũng sẽ ấn cái mí xuống giống như thế này đó. Rất là dễ phải không ạ? Còn bây giờ Dung sẽ làm thêm một cái nữa nha, để cho bạn nào tiện theo dõi. Vậy là xong rồi. Nhớ là luôn luôn đậy bột khi mà mình làm cho tới khi hết bột nha. Và hôm nay thay vì mà luộc bánh thì Dung sẽ hấp bánh. Đây là một trong những cái bí quyết để làm cho bánh thật là trong. Mình sẽ xịt sơ một cái lớp dầu ở dưới khay hấp bánh giống như thế này, và mình sẽ quét dầu cho kỹ nhé. Và mình sẽ xếp bánh vào. Nhớ là đừng có xếp bánh gần nhau quá, tại khi mà bánh chín đó, nó nở ra đó thì nó dễ bị dính đó. Đó. Và Dung sẽ hấp một lần hết 3 sửng luôn như thế này. Và nước sôi thì Dung sẽ cho tất cả 3 sửng lên, đậy nắp lại, và Dung sẽ hấp trong vòng 10 cho tới 12 phút ở lửa trung bình nhé. Và trong lúc mà đợi bánh chín thì mình sẽ làm nước mắm. Nước mắm của Dung nước mắm theo kiểu chua ngọt rất là đơn giản, theo kiểu là 1-1-3, nghĩa là 1 đường 1 mắm thì 3 nước. Hôm nay Dung sẽ làm gấp 3 lên, thì 3 muỗng đường, 3 muỗng nước mắm và 9 muỗng nước. Cứ thế mà mình làm thôi. Và cho phần chanh thì Dung chỉ xài là nửa của cái đường hoặc là nước mắm đó. Và sau đó mình sẽ nhớ là xài nước ấm nhé, nóng thì mình quậy đường nó mau tan lắm. Và sau đó mình sẽ nặn chanh vào. Chanh thì khoảng 1,5 muỗng cho 3 muỗng nước mắm hoặc là 3 muỗng đường. Và sau đó mình sẽ quậy đều cho nó được tan hoàn toàn và hòa quyện vào nhau. Như vậy là mình đã xong cái phần nước mắm chua ngọt. Mình có thể cất trong tủ lạnh cả tuần hoặc là cả tháng mà không hề bị hư đó. Và khi mà ăn thì mình cho thêm phần tỏi băm và tương ớt vào. Nếu như mà bạn nào mà thích ăn cay hơn thì có thể cho ớt trái hoặc là ớt hiển. Tại vì mấy cái ớt này khi mà ăn bánh bột lọc thì rất là thơm và ngon ha. Hôm nay nhà Dung hết cái ớt đỏ nên Dung phải xài cái ớt xanh này. Đó, mình sẽ cắt nhỏ như thế này vào. Như vậy là xong nước mắm rồi. Và đây là bánh của mình sau khi 12 phút đã được hấp xong. Wow, nhìn nó quá là trong luôn. Và bây giờ Dung sẽ cho vào một cái tô nước lạnh nữa nha, để làm cho cái bánh nó được trong hơn. Đó, nhìn nè, bánh quá thì trong luôn. Nhìn cái tôm thịt ở trong thấy hết, rất là hấp dẫn luôn. Và bây giờ Dung sẽ cho bánh vào tô. Và mình nhớ là cho mỡ hành và cái hành phi mà mình làm lúc nãy lên đó. Đó, và mình sẽ trộn đều nha. Cái này là Dung nên làm là mỗi lớp, thì Dung sẽ cho mỗi lớp hành thì nó sẽ ít dính hơn. Đó. Wow, nhìn quá là hấp dẫn luôn. Bánh bột lọc quá trời là trong. Và bây giờ mình sẽ múc nước mắm ra nha. Nước mắm chua ngọt ớt. Và bây giờ mình sẽ cho vào dĩa. Ai mua bánh bột lọc không? Đó, nhớ là chan nước mắm nha. Wow, bánh này ngon lắm luôn. Ok, bây giờ mình sẽ thử. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình. Và đừng quên là đăng ký, like, share và subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người. Bye.